Đây là bộ keycap, một trong những bộ keycap đắt tiền nhất mình từng sờ tay vào. Trước kia thì mình làm khá nhiều video về các bộ keycap đặc dị mà mình xin, mình mượn, mình mua về rồi. Mà trong đó có một bộ keycap bằng sứ của Seraki. Hồi đấy để mua full cái set sứ này loanh quanh đâu đó 3-4 triệu gì đấy. Mà rất nhiều người kêu: ôi ông giúp eo giờ ơi, keycap đắt thế này mua. Đấy, các bạn chưa xem mấy ông ở trên các nhóm group buy mấy cả keycap GMK nhựa nhủng các thứ, 3-4 triệu không là gì cả. Hôm nay một thương hiệu là Allkeys có gửi cho mình một cái set keycap full kim loại. Mình chưa nghịch ngợm, chưa sờ mó, chưa thử một cái gì cả. Hôm nay mình sẽ mở hộp ra trải nghiệm trực tiếp lần đầu cùng với tất cả các bạn luôn. Bộ keycap tên là Allkeys Wild Eyes sẽ bắt đầu mở bán vào khoảng tầm cuối tháng 9. Mình sẽ để link vào mô tả video dành cho em nào quan tâm vào tham khảo và order trước nếu có nhu cầu. Nhưng mà nói chứ với anh em là giá vào đó đảm bảo sẽ không rẻ một chút nào. Bởi vì cái thương hiệu Allkeys này mình đã xem một số cái mẫu ở trên website của họ rồi. Các cái bộ trước đây nó không được gọi là hoành tá tràng cái bộ này đâu. Giá loanh quanh từ 5 triệu hơn đến 6 triệu một bộ rồi. Con này nó là cái series mới mà Allkeys họ gọi là Wild Eyes. Thiết kế nó hoành tráng hơn, nó còn đắt hơn nữa. Thế thì keycap là một kim loại, trông như thế nào? Dùng nó có ra cái gì không? Tiếng nó có hay không? Và có nên mua không? Hãy cùng mình tìm hiểu ngay sau intro. Đây là cái hộp mà mình nhận được kèm theo cái này. Anh em lưu ý, cái hộp này là một cái hộp keycap gọi là tặng kèm. Nếu các bạn mua cái bộ này, một cái keycap Artisan, nếu các bạn mua lẻ, giá nó sẽ đâu đó loanh quanh 99 đô, tức là 2,5 triệu. Nhưng mà nếu các bạn mua bộ này sẽ tặng kèm này. Và trong này không biết là keycap gì, cái này mình sẽ mở sau. Và ngoài ra chúng ta còn một cái key puller này nữa. Mysteriously Glacial Metal Keycaps. Đại khái nó liên quan đến kiểu thiết kế giống kiểu các cái tảng băng trôi các bạn ạ. Đây là mặt sau. Allkeys sản xuất với vật liệu kim loại tái chế, Full Metal Keycap Set, design bởi Allkeys. Cảnh báo choking hazard, choking viết sai mà. Choking viết sai chính tả, CHOC ạ, thừa chữ C. Mới được cả uy tín thế luôn. Small parts not suitable for children under 3 years old of age. 3 years of age, ok. Cái này sai chính tả nhá, trừ điểm. Cái phiên bản mình có đây sẽ là phiên bản màu bạc Full Metal Keycap Set. Cái trải nghiệm đầu tiên của mình đó là mình chưa nói là cảm giác gõ hay chất lượng build, nhưng mình nói là cái ký tự họ khắc laser hơi khó nhìn một tí. Và cái bề mặt keycap nó hơi kiểu sần sùi, đúng theo thiết kế kiểu băng ấy, tảng băng trôi glacier ấy. Nhưng mà cái ký tự khắc laser lên thì nhìn nó hơi bị gọi là thiếu sự sắc nét, cũng như là nhìn nó hơi mờ. Thì đây là thứ nhất là cái điều mình cảm nhận đầu tiên này. Chúng ta sẽ có ở đây là những keycap gì đấy ạ? Ui chà, nặng phết. Đây là chúng ta có cụm alphabet này, enter, có cả ship dọc này, cụm phím F, cụm phím navigation. Dưới này là một số phím novelty, hình các cái bông tuyết. Ok, bây giờ mình sẽ lôi một cái phím to nhất là phím cách ra. Đây là bên trong này, có dòng chữ R4 row 4 này, một số cái thanh chạy ngang. Đây là bằng nhôm các bạn nhé, cái gam là bằng nhôm để tăng cái độ chắc chắn, độ dày vừa phải. Và cái chân stem dấu cộng sẽ được làm hở ra. Cái này khả năng là sẽ cho chúng ta cái khả năng là căn chỉnh lại tùy một số loại switch. Nếu mà nó chật quá hay là nó lỏng quá thì các bạn có thể chỉnh lại cái chân stem, uốn nó lại một chút để cắm cái áp cho nó chặt. Và cái bề mặt của nó sẽ khá là sần sùi, như kiểu dạng duỗi móng tay các bạn ạ, khá là sần sùi. Còn đây là một cái nút alphabet bình thường, khá là nặng các bạn nhé, vì làm bằng kim loại khá nặng. Chút nữa thì mình đặt lên cân để anh em biết là một cái nút nó nặng khoảng tầm bao nhiêu gam.
Và anh em lưu ý là dùng những keycap kim loại như thế này hay là cả keycap sứ như cái bộ Sedaki trước khi mình làm, vì nó nặng thế nên rằng các bạn sẽ phải dùng những cái switch nào có lò xo nặng hơn trung bình một tí thì bấm nó mới vừa phải, không là các bạn chạm nhẹ cái nút nó chạm đáy luôn rồi. Đây là keycap Novelty. Con này thì mình không chắc là làm bằng đồng hay là làm bằng nhôm anode, nhưng mình nghĩ chắc là làm bằng nhôm thôi. Cái cảm giác kim loại trong tay là giống nhôm lắm. Đây là cả cái màu đen này, chúng ta có cả màu đồng thau, màu đồng đỏ và cả một cái màu xanh này nữa, bình bông tuyết. Đó, anh em nghe tiếng không? Ôi, cảm giác là ASMR tuyệt đối luôn. Nghe sướng nhỉ. Thú vị. Nhưng mà từ từ đã. Bây giờ hãy xem là cái Artisan keycap này, Lords of Wild Eyes Mystery Box sẽ là chiếc keycap gì. Có cả seal làm bằng sáp luôn này, cho nó cẩn thận này. Oh no, rách rồi. Dính kiểu gì đây? Seal này làm gì? Seal ở ngoài nhưng mà bên trong còn dính cả cái này nữa thì seal làm gì? Tên. Ai à? Hình gì anh em? Hình gì đây? Trông như kiểu đầu một con đại bàng, một con diều hâu gì đấy. Trông nó hơi kiểu gọi là Ai Cập. Bây giờ quan trọng là keycap này làm bằng chất liệu gì. Ui, cái này nặng hơn hẳn luôn đấy. Mình biết là vì nó có cái đầu con chim nên là nó nặng hơn, nhưng mà mình không rõ làm chất liệu gì, trông giống, có vẻ giống thép hơn là nhôm. Khả năng con này, keycap này làm bằng thép. Wow, hình con đại bàng, diều hâu thứ luôn, chiến thật sự. Nhưng mà cái quan trọng là gì các bạn biết không ạ? Bấm nó có sướng không? Tiếng nó có hay không? Hãy cùng nhắm mắt lên và sound test. Eldritch wise shaman binds a kingdom with ancient wisdom. His calm presence, a guiding star. He mentors Lisa's visions into actionable truths and soothes Tyson's fiery temper with gentle counsel. From above, I see eternity. Chả hiểu gì cả. Đang không chả hiểu gì hết. Lên thuyết đấy. Quan trọng là gì? Nó đẹp. Đây là cái key puller mà hãng gửi kèm. Đây, nó như thế này. Cái phần cán là bằng nhôm và nó có thể tháo ra được. Tháo ra để làm gì? Tháo ra ở bên trong sẽ có một cái đầu hình chữ thập để chỉnh cái chân stem của keycap như mình nói lúc nãy. Nếu các bạn cắm keycap cảm giác chật quá, có thể dùng cái này để đẩy cái chân stem ra cho nó rộng, hoặc đẩy vào cho nó chặt, tùy nhu cầu anh em. Thì keycap sứ mình đã có một video riêng rồi, 2 video chứ không phải một video. Sound test các bạn biết rồi, tiếng nó sẽ rất là trầm, ấm, thốc kỳ. Thế keycap kim loại như nào? Cho tôi xin một nút D, có một nút D. Cho tôi xin một nút F, có một nút F. Không khác keycap sứ là mấy các bạn ạ, vì khả năng là nó đều có một cái độ cứng và một cái độ nặng xem nhau, nhưng tiếng nó không khác mấy. Trên cái con Leobox 2275 này của mình với plate nhựa polycarbonate và switch Coco Cream V2 của nhà Yunji. Nút cách thì sao ạ? Nút cách của keycap sứ như này nhá. Rất trầm, rất ấm, cực kỳ sướng luôn.
Đương nhiên anh em yên tâm, đây là mình đang trải nghiệm thực tế, còn chút nữa mình lắp lên full các bạn sẽ được biết là tiếng như thế nào. Quan trọng là keycap này nó có kênh không. Không đáng kể, gần như là thẳng tắp. Nặng quá. Nó nặng quá. Chạm nhẹ cái là vào xuống đáy luôn. Chút nữa mình phải thay cái switch nào mà nó lò xo nặng hơn thì chắc là mới chiến được. Mà tiếng trầm đấy. Thêm một cái điều nữa là cái chân stem bên này có vẻ lỏng này, không cắm hết vào này. Mình sẽ phải đẩy cho nó sát vào một chút này. Dùng cái này được không? Cái này, đây dùng cái này hả? Cho này cái gì đó chỉnh lại. Cho này lấy kìm rồi. Bây giờ mà bấm mạnh phát là gãy cái chân stem luôn thì thôi khỏi dùng. Rồi bóp vào một chút cho nó chặt. Chứ không ai có vẻ hơi chặt quá. Shit. Ok, xong rồi xỉa này vào giữa phát là xong này. Trông có vẻ hợp lý đấy. Đấy, chặt rồi. Bên này vẫn hơi lỏng đúng không? Ok chứ nhỉ? Bởi nó có cái độ đanh, cái độ cứng và một cái chút âm vang nó truyền qua cái chất liệu kim loại. Trải nghiệm ban đầu của mình là nó nặng hơn khá nhiều so với bộ keycap sứ. Và cái cảm giác lúc nãy mình bảo ấy, trông giống cái ruộng móng tay ấy. Nhưng mà thực sự đặt tay lên nó khá là bám, nó cảm giác rất là thích. Mình không rõ là về lâu về dài, mồ hôi với da chết, nhất là những cái thằng ở bẩn như thằng Năm Bé studio mình thì liệu bộ keycap này vệ sinh nó có dễ không. Nhưng mà cái cảm giác sờ tay vào rất sướng. Cứng cáp, đẹp. Nhưng mà cái điểm đầu tiên mình chê đó là ký tự khắc laser trông nó hơi bị nhạt nhòa và nó không được đẹp như mình nghĩ. Và cái mức giá mặc dù chưa công bố nhưng mà nếu khoảng tầm loanh quanh 6 triệu đổ ra thì khá là khó tiếp cận. Nhưng mà vì nó độc, không ai làm giống nó cả nên cái việc giá cao là rất dễ hiểu thôi. Vì nếu các bạn thích cái âm thanh của cái bộ keycap kim loại nó mang lại thì các bạn bình luận bên dưới cho mình biết là các bạn có thấy khoái không, các bạn khoái điểm nào và các bạn có góp ý gì không. Và với cái mức giá mình dự đoán khoảng tầm 6 đến 7 triệu thì các bạn thấy nó có dễ tiếp cận hay không. Và những cái màu sắc mà cái series keycap Wild Eye này của Aoki họ có, với các cái màu từ màu đen, màu bạc, màu nâu, màu xanh, màu đồng các thứ, các bạn thấy nó có đẹp không? Bình luận bên cho mình biết. Và đó là video hôm nay. Hy vọng mọi người đã có khoảng thời gian thú vị. Nhớ để lại một like và nhớ subscribe tại vì nó miễn phí. Mình sẽ gặp lại anh em trong nhiều video khác. Peace.